Xin chào tất cả các bạn và các em học sinh đang đến với kênh YouTube Dạy học thành nhân. Rất vui được gặp lại tất cả các bạn và các em học sinh. Cảm ơn tất cả các bạn và các em luôn theo dõi và ủng hộ kênh YouTube Dạy học của mình nha. Các em học sinh lớp 11 thân mến, hôm nay chúng ta sẽ học tiếp bài số 2 trong sách giáo khoa toán lớp 11 kết nối tri thức. Bài công thức lượng giác. Qua phần 2 công thức nhân đôi. Ta xây dựng công thức nhân đôi. Thì ta đã biết công thức trong kia là công thức gì? Sin của A cộng B sẽ bằng sin A cos B cộng cos A sin B. Thì bây giờ mình có sin của A cộng A sẽ là gì? Là bằng sin A cos A. Sin A này cos A cộng cho cos A sin A. Thì cuối cùng thì nó cũng bằng là sin A cộng A tức là sin 2A. Sin A cos A đây là bằng 2 lần sin A cos A. Như vậy mình có công thức sin 2A bằng 2 lần sin A cos A. Bây giờ tới cos 2A. Như vậy mình có cos A cộng B sẽ bằng cos A cos B trừ sin A sin B. Vậy thì mình có sin của A cộng A, cos của A cộng A sẽ bằng cos A trừ cho sin A cos A trừ sin A. Bây giờ A bằng B là B bằng A rồi. Cos A cộng A là cos 2A. Cos A là cos mũ 2 trừ sin mũ 2A. Như vậy cos 2A sẽ bằng cos mũ 2A trừ sin mũ 2A. Và ta sẽ khai triển tiếp. Cos 2A bằng cos mũ 2A. Sin mũ 2A là bằng 1 trừ cos mũ 2A. Bằng cos mũ 2A trừ 1 cộng cos mũ 2. Cos mũ 2 cộng cos mũ 2 là 2 cos mũ 2. Trừ đi 1. Đó. 2 cos mũ 2A trừ 1. Bây giờ thấy thay cos này bằng 1 trừ sin. 1 trừ sin bình. Đây trừ sin bình nữa. Trừ với trừ là thành trừ 2. 1 trừ 2 lần sin bình phương A. Là đây. Và công thức tan A. Tan 2A. Tan A cộng B nè. Bằng tan A cộng tan B. Chia cho 1 trừ tan A. Tan B. Thì mình suy ra tan của A cộng A. Thì bằng tan A cộng tan A. Bằng 2 tan A. Tan A là tan mũ 2. 1 trừ tan mũ 2. Đó. Như vậy tan A cộng tan A là tan 2A. Như vậy là chúng ta phải nhớ công thức này để làm bài tập thôi em. Bây giờ ví dụ 3 cho cos A bằng trừ 1/3 tính sin 2A. Sin 2A là bằng 2 lần sin A cos A. Mà có A rồi, như vậy ta đi tính sin. Tính sin là đây người ta đã tính rồi nè. Sin bình sẽ bằng 1 trừ cos bình, cho nên sin sẽ bằng căn của 1 trừ cos bình. Nhưng mà vì góc alpha là lớn hơn pi chia 2. Pi chia 2 đây. Pi đây. Đây góc alpha trong khoảng này. Thì mình chiếu vào đây là sin nó sẽ dương. Cos thì âm và sin thì dương. Đó. Cos thì âm nè. Nhưng mà sin thì dương. Cho nên lấy dấu cộng. Mình tính ra thì sẽ là sin nó sẽ bằng căn 2 căn 2 chia 3. Thì sin 2A sẽ bằng 2 lần sin A cos A. Sin A là bằng 2 căn 2 chia 3. Cos là bằng trừ 1/3. Mình thế vào thì sẽ bằng 2 nhân 2 là 4. 4 căn 2 trừ 4 căn 2. 3 nhân 3 bằng 9.
Rồi ta qua phần luyện tập 2. Không dùng máy tính, hãy tính cốt của bi chia 8. Bây giờ mình có công thức là cốt 2A nè, sẽ bằng 2 lần cốt bình phương A trừ 1. Thì mình chuyển số 1 đi qua đây. 1 cộng cốt 2A sẽ bằng 2 lần cốt bình phương A. Nhưng mà cốt bình phương A sẽ bằng, mình bỏ số 2 nên mình chuyển qua đây. 1 cộng cốt 2A chia 2. Đúng không? Mình sẽ có cốt 2A sẽ bằng 2 lần 1 trừ 2 lần sin bình phương A. Chuyển cái 2 sin phương này chuyển qua đây là thành 2 sin bình phương. Chuyển số kháng A là 1 trừ cốt 2A. Số 2 này ta bỏ qua đây thì nằm dưới đây. Như vậy ta có công thức này. Như vậy muốn tính cốt của pi trên 8 thì ta chuyển qua cái công thức này. Ta tính qua công thức này. Ta dùng công thức này. Cốt bình phương A nè. Sẽ 1 cộng cốt của 2 nhân pi trên 8 chia 2. 2 nhân pi trên 8 là bằng pi chia 4. Cốt pi chia 4 là bằng căn 2 chia 2. Quy đồng lên sẽ là 2 cộng căn 2 trên 2. Trên 2 đưa xuống đây nữa thành 4. Bằng 2 cộng căn 2 trên 4. Như vậy mình suy ra cốt pi chia 8. Pi chia 8 là phần tử thứ nhất. Cho nên cốt nó dương. Cốt nó dương cho nên mình lấy dấu dương nha. Mình căn này ra. Cốt pi chia 8 nè. Nằm đây. Nên nó dương. Xin đó. Nó dương. Nó nằm đây cho nên nó dương các em. Cốt của pi chia 8 sẽ bằng căn này ra. Xong này ra sẽ bằng căn của 2 trên 2. Đó là xong. Từ qua phần số 3. Công thức biến đổi tổng thành tích. Công thức này công thức biến đổi tích thành tổng. Thì ta sẽ có công thức như thế nào? Công thức biến đổi thành tích thành tổng. Ta có cốt A nè. Cốt A cốt B cộng sin A sin B là bằng cốt của A trừ B. Cốt A cốt B trừ sin A sin B là bằng cốt của A cộng B. Vậy ta cộng hai vế lại đi. Cái cộng hai vế lại thì cái này sẽ là 2 lần cốt A cốt B. Cái này cộng này là mất. Sẽ bằng cốt của A trừ B. Nhưng mà cái số 2 này mình gạch đi thì mình bỏ qua đây. Đó. Nhưng mà cốt A cộng B sẽ bằng 1/2 cốt A trừ B cộng cho cốt A cộng B. Bây giờ mình muốn tính sin thì mình lấy trên mình trừ dưới. Lấy trên trừ dưới. Trừ đi. Trừ thì cái này sẽ mất đi. Này trừ này thành 2 lần. Trừ với trừ trên cộng. 2 lần sin A sin B sẽ bằng cốt của A trừ B trừ cốt của A cộng B. Số 2 mình bỏ qua lên bọm. Mình đưa qua đây thành 1/2. Đây, sin A sin B sẽ bằng 1/2 cốt A trừ B trừ cốt A cộng B. Bây giờ tới sin A cốt B. Sin A cốt B thì mình lại có công thức này. Sin A cốt B cộng cốt A sin B bằng sin A cộng B. Sin A cốt B
trừ cos A sin B sẽ bằng sin của A trừ B. Mình muốn cho cái này nó mất đấy thì mình cộng lại, cho nên nó sẽ là 2 lần sin A cos B. Đây cộng này mất, đây cộng này là bằng sin A cộng B, sin A cộng B A trừ B vẫn được. Số 2 này mình đưa qua đây, hoặc là bằng như thế này cũng được. Ở đây cho nó giống ở đây. Đó. Như vậy có 2 dấu cộng và 1 dấu trừ. Rồi, nó xong. Ví dụ 4. Ta áp dụng đây, cos A cos B đây sẽ bằng 1/2 cos A cộng B. A trừ B cộng với cos A cộng B. Áp dụng công thức này nha. Đây nè. Cos 5pi/12, cos 7pi/12 sẽ bằng 1/2 cos của lấy 5pi/12 trừ 7pi/12. Rồi cộng cho cos của 5pi/12 cộng 7pi/12 bằng 1/2. Này trừ này là bằng trừ 2pi/12 là trừ pi/6 cộng cho pi. Cos của trừ pi/6 là bằng căn 3/2. Cos của trừ pi/6 là có dưới này nè. Đó. Chiếu lên đây nó vẫn dương, nó vẫn là căn 3/2. Cos pi thì bằng cos pi là cos của đây nè, tới đây này là trừ 1. Cos của 0 là bằng 1. Cos của pi/2 là bằng 0. Cos của pi là bằng trừ 1. Nhớ là trừ 1. Như vậy sẽ bằng căn 3 trừ 2 chia cho 4. Qua câu B. Cos của 75 độ sin 15 độ. Như vậy mình áp dụng sin A cos B. Mình áp dụng công thức này bằng 1/2 sin A trừ B cộng sin A cộng B. Sin A cos B bằng 1/2 sin A trừ B cộng sin A cộng B. Này là ra trừ bằng 1/2 sin trừ 60 cộng cho sin 90. Sin của trừ 60 thì bằng trừ căn 3/2. Sin 90 là bằng 1. Sin của trừ 60 nè. Đây nó nằm dưới này, nó trừ căn 3/2. Sin của 90 độ là mình chiếu ra là ra số 1. Tính ra sẽ bằng 2 trừ căn 3 chia 4. Luyện tập 3 không dùng máy tính tính giá trị của các vi thức. A là cos của 75 độ nhân cos 15 độ. A sẽ bằng cos 75 độ cos 15 độ. Cos A cos B sẽ bằng 1/2 cos của A trừ B. Rồi cộng cho cos của A cộng B. 75 độ là bằng 75 trừ 15 bằng 60 độ. 75 cộng 15 là 90 độ. Cos 60 độ thì bằng 1/2 cos 90 độ và bằng 0. Như vậy bằng 1/4. Rồi câu B. Sin của 5pi/12. Câu B này. Sin của 5pi/12 cos 7pi/12. Sin A cos B sẽ bằng 1/2 sin A trừ B.
về cộng cho sin cộng 7 pi chia 12 sẽ bằng 1/2 sin của 5 pi trừ đi 7 pi là trừ 2 pi, tức là trừ pi chia 6. 5 mới 7 là 12, 12 chia 12 được 1. Sin của trừ pi chia 6 là bằng trừ 1/2. Rồi sin của pi là bằng 0 á. Sin của pi là 0. Như vậy cuối cùng là bằng trừ 1/4. Ta qua trang tiếp theo. Qua trang. Bây giờ tôi qua công thức là nãy là biến đổi tích thành tổng. Bây giờ tôi qua công thức là biến đổi tổng thành tích. Bốn, công thức biến đổi tổng thành tích. Hoạt động 4. Xây dựng công thức biến đổi tổng thành tích. Trong các công thức biến đổi tổng tích thành tổng ở mục A. Tích thành tổng này em. Tích thành tổng bằng 1/3 này. Ta đặt U là bằng A trừ B. Được chưa? V là bằng A cộng B. Như vậy ta có nè. Ta 2 lần nè. Cos nè. U là bằng A trừ B. Đây. Đó. Là bằng cos A cos B. Cos A cos B là bằng, nó sẽ bằng U cộng V chia 2 đó. Cos U trừ V chia 2. Rồi tôi nhân cái số 2 này qua. Hiện thành ra đây. Như vậy cái này các em cũng nhớ luôn. Cos cộng cos là bằng 2 cos cos. Cos trừ cos là bằng trừ 2 sin sin. Sin cộng sin bằng 2 sin cos. Sin trừ sin bằng 2 cos sin. Ta qua phần ví dụ 5. Không dùng máy tính. Tính giá trị của biểu thức A bằng sin pi chia 9 trừ sin 4 pi trên 9 cộng sin 7 pi trên 9. Thì ta sẽ gộp cái số hạng đầu và số hạng sau. Vì số hạng đầu số hạng sau là bằng pi trên 9 cộng 7 pi trên 9, nó sẽ bằng chia 2 sẽ ra 4 pi chia 9. Vậy ta gộp lại. Sin cộng sin bằng 2 lần sin cos. Sin cos nè. Sin cộng sin nè. Ta gộp số lớn đầu cho nó dễ. Cộng sin nè. Sin cộng sin nè bằng 2 lần sin cos nè. Lấy cái này cộng này chia 2. Này cộng này là thành 8 pi. 8 pi chia 9 chia 2 tức là còn là 4 pi chia 9. Cos 7 trừ 1 còn 6, 6 chia 2 được 3. Ba pi chia 9 tức là pi chia 3. Để trừ cho sin 4 pi chia 9. Cos pi chia 3 thì là bằng 1/2. 1/2 nhân 2 đây là hết. Như vậy bằng sin trừ cho sin 4 pi chia 9 bằng 0. Nhớ cái này là 1/2, 1/2 nhân 1 là bằng 1, bằng nhân 2 bằng 1 này. Còn là sin 4 pi chia 9, nhưng mà trừ 4 pi chia 9 là bằng hết. Luyện tập 4. Không dùng máy tính, hãy tính giá trị của biểu thức.
cốt của pi chia 9 cộng cốt 5 pi trên 9 cộng cốt 11 pi trên 9. Vậy ta sẽ làm như sau. Câu B nè, B sẽ bằng tôi chuyển cái cốt 11 pi trên 9 lên đầu luôn đầu. Cộng cốt pi trên 9 cộng cốt 5 pi chia 9. Cốt cộng cốt bằng 2 lần cốt. Cốt mấy cái này cộng này là 11 cộng 1 là 12 pi chia 9 chia 2. Còn 6 pi chia 9. 11 trừ 1 cộng 10, 10 chia 2 được 5. 5 pi trên 9. Đó. 6 pi trên 9 thì mình đơn giản đây là còn lại là 2 pi chia 3. Cốt 5 pi chia 9. Cốt 5 pi chia 9 sẽ bằng cốt 2 pi chia 3. Đây. Trừ 1 phần 2. Trừ 1 phần 2 nhân cho 2 là thành ra trừ 1. Trừ 1 tức là trừ cốt 5 pi chia 9 cộng cốt 5 pi chia 9 là bằng 0. Cuối cùng là bằng 0. Ta qua vận dụng 2. Vận dụng 2. Khi nhấn một phím trên điện thoại cảm ứng, bàn phím sẽ tạo ra hai âm thuần kết hợp với nhau để tạo ra âm thanh nhận dạng duy nhất phím. Hình 1.13 cho thấy tần số F1 và tần số hình 1.13 cho thấy tần số thấp F1 và tần số cao F2 liên quan đến mỗi phím. Nhấn một phím sẽ tạo ra sóng âm Y bằng sin 2 pi F1t cộng sin 2 pi F2t. Ở đó t là biến thời gian, t tính bằng giây. Câu A, tìm hàm số mô hình hóa âm thanh được tạo ra khi nhấn phím 4. Tìm hàm số mô hình hóa âm thanh được tạo ra khi nhấn phím 4. Thì khi đó mình sẽ có là Y sẽ bằng Y sẽ bằng sin 2 pi nhân cho 770 nè. T cộng cho sin của 2 pi âm cao này là 1209 T. Đó. Biến đổi công thức vừa tìm được câu A về dạng tích của một hàm số sin của một hàm số và một hàm số cosin. Thì mình có sin cộng sin là bằng 2 sin cos. Sẽ bằng 2 lần. Đấy, cái này cộng này chia 2. Cos 2 pi nhân 7. Thì mình bấm ra nó sẽ bằng cái. Như vậy nó sẽ bằng 2 lần sin. Đấy, cái này cộng là chia 2 sẽ ra 1979 pt. Đấy, cái này chia cho cái này. Đấy, cái này trừ này chia 2 là cos của trừ 479 pt. Mà cos đối nên mình bỏ ra thì bỏ vô mất. Bằng 2 lần sin 1979 pt nên cos 439 pt. Các em. Như vậy các em học sinh lớp thường học thông minh bài học về lý thuyết về bài học số 2 góc lượng giác trong sách giáo khoa toán lớp 11 kết nối tri thức. Đến đây là hết rồi các em. Hôm sau mình sẽ làm phần bài tập cho các em, bài tập trang 21. Thầy xin chào tạm biệt tất cả các em.